Xin chào tất cả các bạn. Hôm nay thì mình sẽ research làm và đây sẽ là lần thứ 2 nha. Vì mới quay đâm ra nó chưa có charm với lại chưa được nhiều slam cho lắm. Các bạn thông cảm nha. Hai slam đầu tiên là slam matcha milk tea. Slam này mình không biết là dạng gì nữa, mình cho đất sét vào nhưng mà nó chỉ được một tí thôi. Và slam này nó hơi cứng một chút, tại vì mình muốn để nhiều ngày để cho nó kiểu bóng và đặc ấy. Vậy nên mình làm hơi cứng một chút nha. Đâm ra hôm nay retouch nó vẫn chưa được xẻo cho lắm. Và slam thứ hai đó chính là slam green butter. Slam này là butter slam nhưng mà rất là ít đất sét, nhưng mà nhiều hơn cái kia một chút. Slam này rất dẻo vì là butter đâm ra nó không fiddly. Và slam này nó lại còn rất là đặc nữa, nó có một ít cốm trong này. Đó, màu xanh của nó thì rất là đậm luôn. Đó. Slam tiếp theo là slam strawberry eye cream. Slam này có rất là nhiều cốm luôn và rất nhiều kim tuyến nữa. Slam này rất là đặc và dẻo. Đó, fiddly lắm các bạn. Mình sẽ quay gần các bạn nhìn thấy kìa, nó có kim tuyến nhiều như thế nào. Đó. Trong máy thì màu hồng này nó nhạt hơn một chút, thế nhưng mà ở ngoài nó rất là đậm. Đó. Các bạn nghe thấy tiếng của nó rất là thích luôn. Và slam tiếp theo là slam milk tea. Những cái hạt mà xốp đen đen này là nó tượng trưng cho chân trâu đen đó. Slam này rất đặc, dẻo nữa, nó không được fiddly cho lắm, nhưng mà khi bóp bong bóng thì tiếng nó rất là to. Đó. Những bạn nào mà thích trà sữa chắc chắn sẽ thích slam này. Và slam tiếp theo là slam carrot bread dough, có nghĩa là bột bánh cà rốt đó. Slam này thì có cái màu da rất là đẹp. Không chỉ thế, nó còn có rất nhiều cốm nữa cơ, và rất là nhiều kim tuyến. Đó. Đợt này slam nào cũng có cốm, bởi vì lần này là mình làm trâu cốm luôn. Đó. Dẻo ơi là dẻo luôn ý. Slam tiếp theo là slam banana cake bread dough. Và slam này cũng có rất nhiều cốm, và nó còn có nhiều hạt xốp nữa cơ. Những hạt xốp này chỉ là hạt xốp bình thường thôi, nhưng mà nó rất là thích. Đó, kim tuyến cũng rất là nhiều. Đó, mình rất là thích slam này luôn. Nó cũng dẻo ơi là dẻo luôn. Những slam này nó chỉ có một mùi thôi, đó chính là mùi hoa hồng. Mình chưa nhập được hương liệu về. Đó. Đợt research lần này của mình đến đây là hết rồi. Mình xin tạm biệt các bạn nha. Các bạn hãy nhớ like, share và subscribe kênh của mình.